Writing Task 2, Agree or Disagree. Some people say in order to prevent illness and disease, governments should focus on reducing environmental pollution and housing problems. To what extent do you agree or disagree? Một số người nói rằng để phòng ngừa bệnh tật, chính phủ nên tập trung vào việc giảm ô nhiễm môi trường và các vấn đề nhà ở. Bạn đồng ý hay không đồng ý ở mức độ nào? Introduction. Mở bài. It is irrefutable that outbreak of diseases and epidemics recently have generated an avalanche of controversy. It is said that the authorities ought to alleviate environmental contamination and deal with radically accommodating issues with view to deter these catastrophes. In my opinion, I totally assent to this idea. Anatomized below are several reasons in support of my perspective. Không thể phủ nhận rằng sự bùng phát của các bệnh tật và dịch bệnh gần đây đã tạo ra một loạt tranh cãi. Người ta nói rằng các nhà chức trách nên giảm thiểu ô nhiễm môi trường và giải quyết các vấn đề thích ứng triệt để nhằm ngăn chặn những thảm họa này. Theo tôi hoàn toàn đồng ý với ý tưởng này. Dưới đây là một số lý do hỗ trợ cho quan điểm của tôi. To begin with, remedying environmental issues could bring about a myriad of merits to communities' health. First and foremost, one of the leading culprits of deteriorating communities' health and constant arising of new types of disease is intaking contaminated food and water which caused by the household and industrial waste. Once toxic chemicals in these kinds of food go into body, would gradually destroy humans' organs. Trước hết, việc khắc phục các vấn đề về môi trường có thể mang lại vô số lợi ích cho sức khỏe cộng đồng. Đầu tiên, một trong những thủ phạm chính gây suy giảm sức khỏe cộng đồng và liên tục phát sinh các loại bệnh mới là việc tiêu thụ thực phẩm và nước bị ô nhiễm do chất thải sinh hoạt và công nghiệp gây ra. Một khi các hóa chất độc hại trong những loại thực phẩm này đi vào cơ thể, sẽ dần dần phá hủy các cơ quan của con người. One should be taken consideration is that rate of patients who are infected with diseases related to lung has been rocketing. This stems from increasingly severe atmosphere degradation. Residents daily are obliged to breathe toxic and polluted air. Therefore, addressing radically these environmental issues will instantaneously foster human's health in this day and age. Cần phải lưu ý rằng tỷ lệ bệnh nhân mắc các bệnh liên quan đến phổi đang tăng vọt. Điều này xuất phát từ tình trạng suy thoái bầu không khí ngày càng nghiêm trọng. Người dân hàng ngày phải hít thở không khí độc hại và ô nhiễm. Do đó, giải quyết triệt để các vấn đề môi trường này sẽ ngay lập tức bảo vệ sức khỏe của con người trong thời đại ngày nay. In relation to accommodation factor, a multitude of houses especially in Africa and mountainous locations in countries have not still meet safety and hygiene regulations. For example, toilet system is constructed properly making detrimental viruses have favorable condition to develop. Liên quan đến yếu tố nhà ở, nhiều ngôi nhà đặc biệt là ở châu Phi và các vùng núi ở các nước vẫn chưa đáp ứng được các quy định về an toàn vệ sinh. Ví dụ hệ thống nhà vệ sinh được xây dựng không đúng cách tạo điều kiện thuận lợi cho các loại vi đến giúp có hại phát triển. Last but not least, by virtue of that in the majority of metropolitans and inner cities, renting house or purchasing a real estate cost a fortune, people no longer money to use qualified health services. Vice versa, if the authorities find a way to reduce the housing price, everyone will access more with medical care. Cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng, do ở phần lớn các đô thị và khu vực nội thành, việc thuê nhà hoặc mua bất động sản tốn kém nên người dân không còn tiền để sử dụng các dịch vụ y tế chất lượng. Ngược lại, nếu chính quyền tìm cách giảm giá nhà thì mọi người sẽ được tiếp cận nhiều hơn với dịch vụ chăm sóc y tế. In short, the aforementioned facts have created a dilemma when people evaluate the impact of this issue, and it has still sparked controversy in recent years. People should have further consideration on this issue. Tóm lại, những sự kiện nêu trên đã tạo ra một tình thế tiến thoái lưỡng nan khi mọi người đánh giá tác động của vấn đề này và nó vẫn gây ra tranh cãi trong những năm gần đây. Mọi người nên cân nhắc thêm về vấn đề này. Thank you for listening. Cảm ơn bạn đã lắng nghe.